Chào các bạn, chào mừng quay trở lại với 5 phút dành cho nghệ thuật. Video 5 phút ngày hôm nay là phần 3, phần cuối của câu chuyện màu sắc trong điêu khắc. Ở những phần trước, chúng ta đã thấy được các diện của một tác phẩm điêu khắc phản xạ khác nhau như thế nào trước nguồn sáng, và màu sắc khi tô lên các diện sẽ có tác động lên cảm giác của người xem như thế nào. Hãy tiếp tục câu chuyện ngày hôm nay bằng cách mổ xẻ các tác phẩm của hai điêu khắc gia Đinh Duy Tôn và Nguyễn Trung Chính. Chúng ta sẽ cùng xem 3 tác phẩm khác nhau của cùng một tác giả, điêu khắc gia Đinh Duy Tôn, rất trẻ tuổi, đến từ Sài Gòn. Và ở đây chúng ta sẽ có những cái ví dụ rất là sinh động về việc là màu sắc tham gia vào tác phẩm điêu khắc sẽ làm nên sự thành công hay thất bại. Tuy nhiên thành công hay thất bại ở đây thì cũng chỉ là một cái đánh giá tương đối thôi, dựa trên cái thẩm mỹ chung của một xã hội, mà cái thẩm mỹ đấy lại chịu ảnh hưởng sâu xa từ những cái tác phẩm điêu khắc bay màu thời Hy Lạp, La Mã. Tác phẩm này có cái tên rất là dễ thương, Cô Ấy. Và ở đây ta thấy những cái luồng chuyển động qua lại giữa các khối bằng những cái đường link nhỏ và những cái phần ánh sáng nhận nhiều, nhận ít, và kể cả những cái bóng đổ, nó cũng tạo nên một giai điệu hài hòa trong tác phẩm. Trong điêu khắc thì các tác giả có thể có nhiều phiên bản khác nhau cho một sáng tác. Chúng ta đang đứng cạnh một phiên bản rất là màu sắc của tác phẩm Mối Tình Của Tôi của Đinh Duy Tôn. Tôi có tìm thấy một cái phiên bản khác mà Đinh Duy Tôn bày trong lễ tốt nghiệp của mình. Thì phiên bản đấy như các bạn thấy ở trên hình đây là đồng nhất bằng đồng. Và như vậy thì người xem có thể tập trung hơn vào nhìn ngắm cái chuyển động ánh sáng và hình khối. Ở cái phiên bản màu sắc này thì những vệt bút cũng như các sắp đặt về màu ở trên các mảng nó không giúp gì nhiều cho việc chiêm ngưỡng cái chuyển động đấy. Tôi nghĩ rằng đây là một cái sự thất bại khi mà kết hợp màu sắc với cả hình khối trong điêu khắc. Đây là tác phẩm của điêu khắc gia Nguyễn Trung Chính. Tác phẩm có tên là Tĩnh, nhưng dịch sang tiếng Anh thì là Meditation. Đây là một tác phẩm tương tác. Đa phần thời gian thì tác phẩm sẽ đứng im, nhưng khi có người lại gần ấy, thì cái bộ phận cảm biến ở dưới này sẽ làm cho toàn bộ khối đấy quay và tác phẩm sẽ quay theo. Tác phẩm này tác giả sử dụng cái vật liệu phản sáng rất là mạnh là inox, tức là phần nào mà tối thì sẽ rất là tối và phần nào mà nhận được sáng thì sẽ rất là sáng lóa. Thì khi mà toàn bộ khối đế này quay thì những cái phản xạ ánh sáng từ nguồn sáng đập lên những cái diện này nó sẽ hắt lên tường và tạo nên một cái hiệu ứng rất là màu nhiệm. Nó tương đối hợp với cả cái nội dung của tác phẩm. Quay trở lại với cái đề tài là màu sắc trong điêu khắc, thì ở đây khi mà tác phẩm quay ấy, thì các cái diện nhận sáng sẽ thay đổi góc độ so với nguồn sáng, và từ đó bản thân là màu sắc và sắc độ ở trên các cái diện đấy có sự thay đổi. Sự thay đổi này lại mang tính rất là tuần tự, bởi vì những diện này là chạy theo cái đường uốn lượn, và nó lại gợi lại cho tôi cái việc tuần hoàn ở trong cái cơ thể của cái người đang thiền, tức là một lần nữa lại bồi đắp thêm vào cái nội dung của tác phẩm. Kết thúc những video về màu sắc trong điêu khắc, tôi xin đưa ra một cái kết luận là chả có cái kết luận gì cả. Nghệ thuật là như vậy, sẽ không bao giờ có một cái đáp án chung. Tuy nhiên, tôi chỉ có một cái tưởng tượng nho nhỏ là nếu những cái bức tượng kinh điển từ thời Hy Lạp, La Mã không bị bay màu, chúng nó cứ sặc sỡ suốt hàng ngàn năm như vậy, thì rất có thể là cái tư duy thẩm mỹ của chúng ta ngày hôm nay, cái không gian chúng ta sống ngày hôm nay sẽ rất là khác. Vậy là đã hết 5 phút của ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại các bạn trong kỳ sau của chương trình 5 phút dành cho nghệ thuật. Xuất bản có thể vào sáng thứ 3, thứ 7 hàng tuần. Hãy like và subscribe để nhận được thông báo mỗi khi chúng tôi có video mới. Xin cảm ơn các bạn.